Xe này 65+4 nha anh em. 62 dành viên anh em ơi. Xe này 68. Xe này 62 về lại 57 à. Hôm nay xe đôn không anh em ơi. And I've lost everything, forever living in the dark. I feel so alive, still remembering what I want, but it ends with you. Candlelight has gone out, some will win and some will lose. Nothing much else to say, thought I was searching for something. Door has closed, not a sound. Take a look as I am now, still I smile and don't speak. Will you please slow down? Slow down. Slow down. Slow down. À đây là cửa khẩu Giang Thành. À mình đi cửa khẩu Giang Thành lần rồi. Wow. Kiếm chỗ nào giống trống cho thay nhớt cho nhân mập luôn. Mệt xíu. Có tính chạy vô đây thấy đường trống trống khều khều anh Minh, nhưng mà ai vậy anh Minh Quốc luôn. Số 2 đạp dở mà. Rồi. What? Giỡn đâu. Anh Nhân đậu xe xíu tay nhớt lên anh Nhân. Đâu có nó kiểu bác hơi lớn hơi dư xăng hay sao. Two 2,000 years later. Phải luôn thanh niên này cua. Đi Hà Tiên nha anh em. Còn trước mắt là biển. Dạo này thành phố Hà Tiên đầu tư cho vấn đề phát triển du lịch của tỉnh rất là nhiều anh em. Trời ơi, lần này đi Hà Tiên thấy là lạ ta. Chỗ này mới làm lại, chỗ này
nói đổ là đổ cát lại. Unreal intertwined, and you're not listening. It is your choice to make a little mockery, it won't do. Further down the line, still surrendering, trying harder to forgive you. Candlelight has gone out. Some will win and some will lose. Nothing much else to say. Thought I was searching for something. Door has closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile but don't speak. Will you please slow down? Slow down. Candlelight has gone out. Some will win and some will lose. Nothing much else to say. Thought I was searching for something. Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still a smile but don't speak. Will you please slow down? Slow down. Slow down. Slow down.